Kính thưa quý vị, đây là khung cảnh phi trường Melbourne. Thật là vắng đó, ít dân đi tại vì dịch. Đây là khung cảnh này, cảnh rất là vắng. Đây là phi trường thành phố Melbourne. Each state and territory has different restrictions and border entry requirements in place. We remind travellers to check the latest advice before flying. We can all help stop the spread of coronavirus by keeping our distance. This means not shaking hands or Đây đang nói về vụ dịch. and wherever possible, staying at least 1.5 meters Phải cách xa 1,5. unless you have an exemption. Together, we can help stop the spread and stay healthy. Melbourne Airport thanks you for your attention.